Ha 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 ha. Tôi muốn mảnh đất này, không thể chôn vùi trái tim tôi nữa. Tôi muốn mạng của cậu. Chào mừng các người chơi đến với thế giới quỷ dị. Yêu cầu người chơi tuân thủ nghiêm ngặt quy tắc trò chơi. Người sống sót sẽ nhận được phần thưởng hậu hĩnh. Kẻ thất bại sẽ bị trực tiếp xóa sổ. Vui lòng chọn quan tài cho mình. Trước khi đếm ngược về không, mỗi quan tài chỉ có thể chứa một người. Đây là nơi quái quỷ gì vậy? Tôi không muốn ở lại đây. Tôi muốn về nhà. Đây là đâu? Thế giới quỷ dị là cái gì chứ? Ai đó cứu chúng tôi với. Im miệng hết đi, khóc lóc có ích gì. Muốn đăng xuất à? Hệ thống thông báo. Người chơi Phương Kiệt, nhờ sự quyết đoán trong áp lực cực hạn, đã được người quan sát cấp cao và là quỷ chủ lựa chọn. Thức tỉnh thiên phú ban đầu thấu thị, thiên phú cấp thiên. Phương ca, anh thức tỉnh thiên phú rồi sao? Thêm. Trời đất ơi. Trong quan tài kia có thứ gì đó. Một thi thể người đã khuất thối giữa một nửa. Móng tay dài 5-6 cm mất. Trông giống như lưỡi móc vậy. Phương ca, anh có thể nhìn thấy bên trong. Anh giúp em xem quan tài nào là an toàn với. Cầu xin anh đấy. Lại đây hết đi, muốn sống sót thì nghe lời tôi. Phương Kiệt, cầu xin anh giúp chúng tôi xem với. Kiệt ca, anh bảo sao thì chúng em làm vậy. Phương ca, anh là hy vọng của chúng em. Ô, tên nghèo kiết xác kia, sao cậu không qua đây cầu xin tôi? Đúng đấy, Phương ca người ta có thiên phú. Cậu thì có cái khí chất gì chứ? Đừng có đứng đầu ra đó nữa. Ở nơi này, chút tự trọng đó của cậu chẳng đáng một xu. Bao quỳ xuống cầu xin Kiệt ca đi. Biết đâu anh ấy còn chia cho cậu cái quan tài tốt. Nghiêm cấm không nói gì. Anh rũ mắt đứng trong gió lạnh như một khúc gỗ khô. Phương Kiệt không thèm để ý đến anh nữa, quay người bắt đầu dẫn Liễu Như Yên kiểm tra từng chiếc quan tài một. Tất cả mọi người đều không biết, dưới góc nhìn của Nghiêm cấm, trước mắt đột nhiên hiện lên hàng loạt dòng chữ. Vàng kim đang chuyển động. Ha ha ha, lại bắt đầu ván mới rồi. Lỗ khí cấp thấp này vẫn chưa biết. Sau khi đếm ngược về không, thầy ma sẽ tràn ra khỏi nghĩa địa. Vật sống bên ngoài quan tài sẽ bị dọn dẹp sạch sẽ hoàn toàn. Đây chính là đáp án của buổi phát trực tiếp. Điều nực cười nhất chính là những thi thể thối rữa trong quan tài mới là mấu chốt giữ mạng. Mùi thối rữa có thể che lấp hơn người sống. Thầy ma ngửi thấy mùi người đã bay màu sẽ nhảy qua nơi khác. Quan tài trống không có người đã khuất bảo vệ, chính là đi đăng xuất. Sợ chết khiếp đi được. Thằng nhóc thức tỉnh thấu thị kia đang liều mạng tìm quan tài trống kia. Nó tưởng trống không là an toàn, mà không biết quan tài trống mới là tử lộ. Đừng tiết lộ nội dung nhiều quá. Khó khăn lắm tôi mới tặng cho thằng nhóc đó một cái thiên phú là mồi nhử. Chính là muốn xem nó tự phụ nhảy vào quan tài trống, rồi bị thây ma xử lý như thế nào. Đừng có làm hỏng hứng thú của ta. Ngược lại, cái quan tài đỏ rực dán đầy bùa kia lại khá thú vị. Bên trong phong ấn một quỷ tân nương. Phần thưởng ấn cấp sexy đấy. Nhưng với gan thỏ đế của lũ kiến hôi này, chắc chắn không ai dám chạm vào. Hừ, Phương Kiệt, Liễu Như Yên và cả những kẻ gọi là bạn học vừa mỉa mai tôi nữa. Các người đều coi thường tôi, bắt nạt tôi, nhưng trời cao có mắt. Giờ đến lượt tôi rồi. Cái này bên trong có xác thối, có thể sống nhưng phải chịu đựng chút. Lý Trí Cường, cậu vào cái này đi. Cái này mức độ thối rữa cũng nhẹ hơn chút. Chương Đình của cậu đây. Cảm ơn Kiệt ca, cảm ơn Kiệt ca. Từng chiếc quan tài được phân chia xong. Phương Kiệt giống như một vị hoàng đế, quyết định mệnh lệnh cho mỗi người. Còn Liễu Như Yên thì được xếp vào một chiếc. Quan tài trống tương đối sạch sẽ. Chiếc quan tài này tuy rách nát, nhưng ít nhất bên trong không có xác thối. Chịu đựng một chút là được. Mê mâng, cảm ơn anh, Phương Kiệt. Không nhìn thấu được cái quan tài đỏ này, bị thứ gì đó chặn rồi. Cái này trống không, sạch sẽ tinh tươm, không có gì cả. Cái này thuộc về tôi. Tên nghèo kiết xác kia, cái quan tài đỏ còn lại này là của cậu đấy. Đúng vậy. Không phải cậu nói sẵn sàng làm mọi thứ vì Như Yên sao? Coi như cậu làm một việc cuối cùng cho nữ thần đi. Ha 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 ha. Ồ, lỗ khỉ cấp thấp này
lại đem phần thưởng ẩn duy nhất cấp CC đầy cho cái tên nhóc bị bắt nạt kia. Chuyện này nực cười quá. Mỉa mai nhất là cái tên ngu ngốc thức tỉnh thấu thị kia, tự cho là mình vớ được món hời lớn nhất. Đợi thây ma tới, nó sẽ biết thế nào là quan tài trống. Điều khiến tất cả mọi người không ngờ tới là Nghiêm Cấm lại đồng ý mà chẳng cần suy nghĩ. Những bạn học đã được phân vào những chiếc quan tài an toàn đều lộ vẻ mặt ngạc nhiên đắc ý. Nghiêm Cấm, cậu đúng là một kẻ lụy tình đỉnh cao mà. Ha ha ha, thằng nhóc này thực sự dám đi kìa. Thú vị đấy, giữ nguyên, giữ nguyên. Tôi cực 10 vạn điểm đỏ là nó không sống quá 30 giây. Quỷ tân nương trong chiếc quan tài đó là một sự hiện diện cực kỳ đáng sợ đấy. Nhưng nếu nó thực sự giải quyết được thì mới gọi là đặc sắc. Đếm ngược nhảy đến phút cuối cùng, mọi người nhanh chóng trèo vào quan tài nằm yên. Sau đó Nghiêm Cấm cũng nằm vào chiếc quan tài đỏ thẫm đó. Cả thế giới chìm vào bóng tối thuần khiết nhất. Quỷ tân nương này là phần thưởng ẩn cấp CC, chứ không đơn thuần là một lệ quỷ tiễn người đi. Chỉ cần là phần thưởng thì nghĩa là có cách để đạt được. Nhưng Đạn Mạc hiện tại không đưa ra bất kỳ phương pháp nào, chỉ có thể đợi thông tin hữu ích từ Đạn Mạc nổi lên. Ngay lúc đó, bên ngoài quan tài truyền đến một tiếng động trầm đục, giống như có thứ gì đó cực kỳ nặng nề từ dưới lòng đất vọt ra. Ngay sau đó là tiếng thứ hai, tiếng thứ ba. Tiếng động liên miên không dứt bao vây từ phía. Cả chiếc quan tài rung chuyển dữ dội. Cứu mạng, có thứ gì đó đang cào quan tài của tôi. Là thây ma, rất nhiều thây ma. Chúng đang gặm chân tôi. Cứu mạng, rõ ràng tôi trốn trong quan tài trống mà. Tại sao thây ma chỉ tấn công tôi? Đạn Mạc nói của Nhiên không sai. Sau khi đếm ngược về không sẽ có thây ma tràn ra. Và những chiếc quan tài trống đó chính là mục tiêu tấn công hàng đầu của thây ma. Cút đi. Xem ra quan tài của Phương Kiệt đã bị thây ma mở ra rồi. Này, cái tên kiến hôi nằm quan tài đó kia, lúc nãy chẳng phải gan dạ lắm sao? Sao tới sò lui trên người quỷ tân nương kìa? Sao không thử sờ lên đỉnh đầu xem sao? Đỉnh đầu, hóa ra manh mối nằm ở đây. Nghiêm Cấm cố ý đợi vài giây, lại bắt đầu tìm tòi trên thi thể nữ, từ phần eo đi thẳng lên trên, cuối cùng mới giả vờ vô ý chạm vào đỉnh đầu. Quả nhiên, đầu ngón tay anh chạm vào một chiếc đinh lạnh ngắt. Ngay khoảnh khắc đầu ngón tay chạm vào đinh sắt, một chuỗi chữ viết màu nước đỏ quỷ dị hiện lên lơ lửng trước mắt anh. Phong hồn đinh, dụng cụ quỷ dị cấp CC có thể thăng cấp. Lại, triệu hồi nuôi dưỡng. Rút phong hồn đinh có thể giải phong ấn quỷ tân nương. Sau khi hoàn thành huyết khế, có thể triệu hồi quỷ tân nương tác chiến tạm thời bất cứ lúc nào. Người sở hữu cần dùng phong hồn đinh làm dụng cụ để xử lý các sinh vật quỷ dị. Mỗi lần xử lý thành công sẽ lấy sức mạnh quỷ dị nuôi dưỡng quỷ tân nương, khiến cô ấy không ngừng tiến hóa, ngày càng mạnh mẽ hơn. Cảnh báo, cảnh báo. Sau khi rút đinh hoa hồn, phải dùng nước đỏ hoàn thành khế ước trong 10 giây. Nếu không tân nương sẽ đối đầu với người rút đinh. Chúc mừng người chơi, Nghiêm Cấm đã khế ước thành công. Quỷ tân nương cấp CC. Chết tiệt, tại sao lại như vậy? Kiệt ca, anh đang làm gì thế? Cút ra đi, Kiệt ca đừng mà. Hệ thống thông báo, quỷ tân nương cấp CC đã hóa thành khí linh, hòa nhập hoàn toàn vào phong hồn đinh. Nhận được kỹ năng chủ động, sự bảo hộ của quỷ tân nương. Thời gian duy trì 5 phút. Hiệu ứng kỹ năng, được âm khí rèn luyện cơ thể. Toàn bộ thuộc tính thể chất, thị lực động. Tốc độ phản ứng thần kinh được tăng cường mạnh mẽ. Ôi trời ơi, không thể tin được. Nó thực sự đã hoàn thành khế ước cấp CC kìa. Cái tên khí cấp thấp này cũng có chút bản lĩnh đấy. May mắn thôi. Quỷ tân nương bị phong ấn chẳng qua chỉ là cái vỏ rỗng, không xử lý nổi mấy con tép diêu đâu. Muốn cô ta thực sự mạnh lên thì phải dùng phong hồn đinh để xử lý quỷ dị. Cứ nuôi cô ta đi, nếu nó còn sống được đến lúc đó. Cũng thú vị đấy. Lại có thể thật sự trụ vững sau sự phản phệ của khế ước. Có dụng cụ này trong tay, xử lý đám thây ma bên ngoài chắc không thành vấn đề. Phong hồn đinh này là một dụng cụ cực kỳ hung ác. Chỉ cần dùng nó liên tục xử lý quỷ dị để hấp thụ sức mạnh. Khí linh ẩn dấu đó có thể tiến hóa nâng cấp. Tiếc là thời gian chỉ duy trì được 5 phút. Nhưng thế cũng đủ rồi. Nghiêm Cấm, cái tên ngu ngốc này. Cậu ta đang làm gì vậy? Đi nộp mạng à? Xem kỹ kìa.
Hệ thống thông báo, xử lý thây ma. Phong hồn đinh hấp thụ âm khí. Cậu ta đã xử lý con quái vật đó rồi. Dù dùng phong hồn đinh để xử lý một con thây ma, cũng cần ít nhất 6 lần tấn công. Hệ thống thông báo, phong hồn đinh hấp thụ đủ năng lượng. Đẳng cấp đột phá cấp 2. Cứu với, ai đó cứu tôi với. Cấm ca, cảm ơn anh. Sau này mạng này của em là của anh. Mọi chuyện đều nghe theo anh. Sau khi nâng cấp, chỉ cần 4 lần là xử lý được thây ma cấp NV1. Lực tấn công của Nhiên đã tăng lên. Xin lỗi nhé, nghiêm cấm. Cấm ca, em không cố ý đâu. Là thây ma làm em vấp ngã mà. Hi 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 hi. Ha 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 ha. Quả là một sinh vật cấp thấp máu lạnh vô tình. Rất dứt khoát. Tư thế trở tay xử lý người thật quá hợp khẩu vị của ta. Tuyệt vời, sự tàn nhẫn và ích kỷ không giới hạn này chính là phong cảnh đẹp đẽ mà chúng ta muốn xem. Nhóc con, cậu đã thành công thu hút sự chú ý của tôi rồi đấy. Trò chơi này chưa bao giờ là nỗ lực tìm đường sống, mà là đấu trường để các sinh vật cấp cao thưởng ngoạn. Chỉ có máu lạnh hơn cả quái vật. Coi tất cả mọi người là con bài mới có thể trở thành người chiến thắng. Hệ thống thông báo, phong hồn đinh hấp thụ đủ năng lượng. Đẳng cấp đột phá NV3. Hiệu ứng tăng cường, sát thương âm khí tăng mạnh. Sao cậu ta càng xử lý càng nhanh vậy? Cái đinh đó dường như đã nâng cấp rồi. Lúc nãy không phải cần 5-6 lần mới xử lý được một con thây ma sao? Mẹ kiếp, vận may cũng tốt quá rồi đấy. Dựa vào cái gì mà chỉ mình cậu ta nhận được dụng cụ quỷ dị chứ? Hệ thống thông báo, thử thách tân thủ đã kết thúc. 12 người chơi sống sót tiến vào giai đoạn tổng kết điểm đỏ. Nghiêm cấm, thưởng sống sót cộng 100. Chọn quan tài đỏ cực nguy hiểm cộng 1,0. Xử lý thây ma 15 dấu cộng 150. Xử lý người chơi 1 dấu cộng 100. Tổng cộng 1,35 điểm đỏ ồ. Màn đầu tiên đã lấy được hơn 1,0 điểm. Khởi đầu của thằng nhóc này mạnh hơn đại đa số lũ kiến hồi cấp thấp rồi. Chủ yếu là nó dám chọn quan tài đỏ. Gan thực sự rất lớn. Nhưng màn sau thì không còn vận may tốt như vậy đâu. Lúc này sắc mặt Phương Kiệt xanh mét. Trên bảng tổng kết của hắn chỉ vỏn vẹn 200 điểm. Thưởng sống sót 100. Cộng thêm thưởng thức tỉnh thiên phú 100. So với 1,35 của nghiêm cấm thì chẳng khác gì kẻ ăn mày. Dựa vào cái gì chứ, nghiêm cấm? Này bạn học, chúng ta thương lượng chút đi. Dụng cụ trong tay cậu nên đưa cho Phương Kiệt. Phương Kiệt đã thức tỉnh thiên phú thấu thị. Cậu biết rồi mà đúng không? Cậu ấy có kỹ năng thiên phú, cậu thì không. Đưa dụng cụ cho người có thiên phú mới có thể phát huy giá trị lớn nhất. Mọi người đều là bạn học, cậu không thể chỉ nghĩ cho bản thân mình chứ. Đúng đấy nghiêm cấm. Phương Kiệt có thiên phú, cầm dụng cụ chắc chắn lợi hại hơn cậu. Chúng ta phải nghĩ cho tập thể chứ. Mọi người cùng nhau sống sót mới là quan trọng nhất. Cậu một mình chiếm giữ dụng cụ, không thấy quá ích kỷ sao? Còn cả điểm đỏ của cậu nữa cũng nên mang ra chia đều cho mọi người. Quan tài đỏ không ai dám chọn, là mọi người nhường cho cậu đấy. Cậu mới có cơ hội lấy được 1,0 điểm thưởng đó. Nói chẳng ra là những điểm đỏ đó vốn dĩ phải thuộc về tất cả mọi người. Một mình cậu nuốt chọn, có còn đạo lý gì không? Đúng, lúc đó mọi người không dám chọn quan tài đỏ. Coi như là nhường cơ hội cho cậu rồi. Cậu ăn thịt rồi thì cũng phải để anh em hút miếng canh chứ. Các người nghiêm túc đấy à? Âm khí lạnh lẽo từ thân đinh lan tỏa ra. Mặt đất dưới chân phủ một lớp sương mỏng. Ánh mắt anh lướt qua khuôn mặt từng người. Khóe miệng nhếch lên một đường cong lạnh lùng. Cậu dọa ai đấy? Hệ thống nói rồi, trong 10 phút an toàn không thể bị tấn công. Cậu không làm gì được chúng tôi đâu. Cậu nói đúng, bây giờ của thực không xử lý các người được. Nhưng sau 10 phút nữa thì sao? Nghiêm cấm, trước đây chẳng phải cậu rất thích Như Yên sao? Cậu xem bây giờ cậu trở nên máu lạnh thế nào này. Nghiêm cấm dịu dàng trước kia đâu rồi? Như Yên đối với cậu cũng không phải hoàn toàn không có cảm giác. Cậu không thể, trước kia là trước kia. Vậy nếu cậu không ra dụng cụ thì tôi cũng không thèm để ý đến cậu nữa. Sau này đừng có hối hận đấy hừ.
Ha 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 ha, ta thích nhất là xem những vở kịch thế này. Một lũ phế vật trốn trong quan tài run bần bật. Bây giờ lại có mặt mũi đòi chia tiền của người xử lý thay ma cơ đấy. Bộ mặt của Lũ Kiến Hôi cấp thấp thật ngàn năm không đổi. Bản thân không có bản lĩnh thì lôi tập thể ra nói. Chẳng qua là muốn tay không bắt giặc thôi hừ. Cô à này còn tưởng mình có con bài để thương lượng với người ta nữa chứ. Sự tự tin của Lũ Kiến Hôi cấp thấp thật khiến người ta phải kinh ngạc. Dụng cụ và điểm đỏ, các người đừng có mơ. Tôi chưa dọn sạch các người. Đã là nể tình bạn học cũ rồi. Nhân tiện tôi có một câu hỏi. Những chiếc quan tài có xác thối đó, vì mùi hôi thối đã che lấp hơi thở người sống, nên mới không bị thây ma tấn công. Tôi nhớ Phương Kiệt bảo cô nằm quan tài trống mà. Cô làm sao sống sót được trong cuộc tấn công của thây ma vậy? Tôi may mắn thôi. May mắn, lời nói rồi đó, cô tự tin mình tin được không? Như Yên tìm thấy một miếng ngọc bội trong quan tài. Miếng ngọc đó biết phát sáng, còn có thể ngăn chặn khí tức của thây ma. Chính là nhờ miếng ngọc đó, Như Yên mới an toàn vượt qua cuộc thử thách. Sắc mặt Liệu Như Yên biến đổi dữ dội, nhưng đã quá muộn. Ánh mắt của tất cả mọi người xung quanh ngay lập tức trở nên đố kỵ. Các người nghĩ xem, tại sao hệ thống lại cho 10 phút an toàn? Trong nghĩa địa đâu đâu cũng là quan tài và thi thể. Tôi có thể tìm thấy ngọc bội trong quan tài, chứng tỏ trong những thứ này chắc chắn còn giấu những dụng cụ quỷ dị khác. 10 phút này chính là để chúng ta tìm bảo bối đấy ô. Đúng vậy, trong quan tài có thể vẫn còn thứ gì đó. Mau đi lục lọi đi, lỡ như có thứ gì còn lợi hại hơn. Cái đinh của Nghiêm Cấm thì sao? Phương Kiệt là người đầu tiên quay đi, chạy về phía chiếc quan tài gần nhất. Những người còn lại cũng tản ra khắp nghĩa địa điên cuồng lục tìm. Cũng coi như thông minh đấy. Dụng cụ lọc xương, tôi cũng có đồ chơi rồi. Tôi cũng tìm thấy vòng tay tùy táng rồi. Lũ Kiến Hôi này thật nực cười, lại coi mớ rác rưởi đó là bảo bối. Dụng cụ quỷ dị thực sự, khi chạm vào sẽ hiện bảng thông số dụng cụ đấy. Nhưng cái dụng cụ lọc xương và vòng tay đó lại đúng là dụng cụ quỷ dị thật. Nhân tiện, mấy tờ bùa rách trên quan tài đỏ đó lại là chính quỷ phù bị phong ấn bao nhiêu năm. Tuy đã thoái hóa xuống cấp địa, nhưng ở giai đoạn đầu vẫn rất hữu ích. Thứ có thể trấn áp quỷ dị cấp thấp trong 3 giây. Trong tay Lũ Kiến Hôi này cũng được coi là đồ tốt rồi. Chỉ là không biết có con kiến nào phát hiện ra không. Ngài nghĩ lũ sinh vật cấp thấp ít có vấn đề này có thể nhìn ra sao? Dụng cụ cấp địa chính quỷ phù cưỡng chế trấn áp mục tiêu quỷ dị trong 3 giây. 3 giây khống chế mạnh, 3 tờ là đủ để giữ mạng rồi. Hệ thống thông báo, cửa ải thử thách kết thúc. Phó bản sắp đóng cửa. Người sống sót vui lòng đi vào lối đi trong vòng 30 giây. Ai không di chuyển sẽ bị để lại nghĩa địa vĩnh viễn. Cứu được rồi, chúng ta thực sự cứu được rồi. Trên tường có vết nước đỏ. Chào mừng đến với khu nghỉ ngơi an toàn, ký túc xá đẫm máu. Tòa nhà này gồm 3 tầng. Mỗi tầng 12 phòng ký túc xá sẽ là khu vực nghỉ ngơi an toàn cho tất cả người chơi sống sót trong tương lai. Tuy nhiên, tổng số người chơi sống sót sắp tới đã vượt quá giới hạn chứa của ký túc xá. Để đảm bảo mỗi người chơi có khu vực an toàn độc lập, hệ thống sẽ mở trò chơi loại bỏ vào đúng 12 giờ đêm. Lúc đó trong ký túc xá sẽ có quỷ dị cực nguy hiểm xuất hiện. Những ai không sống sót được đến sáng sẽ bị loại bỏ vĩnh viễn. Hiện tại nhóm người sống sót đầu tiên đến là 11 người, được hưởng quyền ưu tiên phân bổ. Phòng có thể phân bổ 201, 202. Vui lòng tự chọn người ở. Cái gì cơ? Không phải chứ, lại tới nữa, lại sắp bắt đầu rồi. Đây hoàn toàn không phải thực tế. Chúng ta vẫn còn trong trò chơi. Tôi không muốn đăng xuất, tôi không muốn đăng xuất. Được rồi, đừng khóc nữa. Vở kịch hay lúc nửa đêm mới chỉ bắt đầu thôi. Tốc độ của Lũ Kiến Hôi ở các cửa ải tân thủ khác quá chậm. Đến giờ vẫn chưa tới ký túc xá. Đám người này nếu biết trước có hàng trăm con kiến hôi sắp tới tranh giành địa bàn với mình, chắc chắn biểu cảm sẽ rất đặc sắc. Nhà thiết kế thật xấu xa. Tòa ký túc xá này vốn dĩ nên là khu an toàn tương lai của nhóm người chơi này, lại bắt bọn họ phải tàn sát nhau trong khu an toàn. Tòa ký túc xá này là khu an toàn tương lai, nhưng 12 giờ sẽ có một đợt loại bỏ. Hàng trăm người chơi sắp tràn vào. 3 tầng lầu, mỗi tầng 12 phòng. Chúng ta là nhóm đầu tiên đến, có quyền ưu tiên phân bổ, phải chiếm riêng một phòng ký túc xá. Thứ nhất, tôi cần một không gian không bị làm phiền để quan sát đạn mạc, thu thập thông tin tình báo. Bất kỳ ai ở bên cạnh đều có thể phát hiện ra điểm bất thường của tôi. Thứ hai, trong đạn mạc có nhắc đến khu an toàn, chỉ cần sống qua đêm nay, nơi này sẽ là căn cứ. Phòng chính là tài nguyên, chiếm càng sớm càng tốt. Một lũ phế vật. Phòng 201 một mình tôi ở. Ai dám bước vào một bước tôi xử lý người đó. Hành lang rơi vào tĩnh lặng chết chóc.
Mọi người không dám lên tiếng, nghiêm cấm cất phong hồn đinh đi. Quay người đi về phía phòng ký túc xá 201, đẩy cửa bước vào, đóng cửa, một loạt động tác rất dứt khoát. Từ đầu đến cuối không nhìn Liễu Như Yên lấy một cái. Liễu Như Yên đứng đầu ra tại chỗ, biểu cảm từ mong đợi chuyển sang ngỡ ngàng, rồi chuyển thành không thể tin nổi. Khóe miệng Phương Kiệt co giật, lúng túng không biết làm sao. Cậu ta thực sự không nói với mình lời nào sao? Ha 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 ha, câu hỏi này thật sự tưởng người ta sẽ đến mời mình sao? Mặt mũi đâu chứ, sự tự tin của lũ khỉ cấp thấp thật là mê người mà. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, thằng nhóc áo đen đó đúng là có chút thú vị. Ít nhất nó biết cái gì gọi là gánh nặng. Hành lang im lặng trong 10 giây. Phương Kiệt đứng dậy từ góc tường, giơ dụng cụ lọc xương trong tay lên, gượng cười trấn an mọi người đừng sợ. Loại người ích kỷ như Nghiêm Cấm, ở một mình chắc chắn là người đang xuất đầu tiên lúc nửa đêm. Chúng ta không giống cậu ta, chúng ta đoàn kết lại với nhau, bảo vệ lẫn nhau, chắc chắn có thể vượt qua được. Kiệt ca nói đúng, chúng ta đoàn kết là sức mạnh, đúng vậy. Loại người như Nghiêm Cấm, sớm muộn gì cũng gặp báo ứng. Phương Kiệt, anh là người tốt. 10 người là đủ rồi. Lúc loại bỏ lúc nửa đêm có thể chống đỡ chút cũng tốt. Lại còn thật sự tưởng tôi sẽ bảo vệ họ sao? Hư, ngu xuẩn tột cùng. Nhu yếu phẩm hàng ngày thì rẻ thật. Một người chơi vừa đại theo kiểu nằm thắng, một màn kịch cùng lắm lấy được 200 điểm đỏ, trừ đi ăn uống cũng chỉ sống được 3-4 ngày. Một dụng cụ cấp điện thấp nhất đã tốn 100 điểm rồi, tương đương với một mạng người. Logic của hệ thống này rất rõ ràng. Muốn sống tiếp thì phải không ngừng xử lý, không ngừng chiến thắng, không ngừng kiếm điểm đỏ. Nằm yên là chắc chắn đăng xuất đấy. Trong lũ sâu bọ này lại có một đứa đã chiếm riêng phòng ký túc xá rồi, còn là đứa đầu tiên tìm thấy cửa hàng điểm đỏ nữa. Có chút thú vị đấy. Mấy đống sắt vụn trong cửa hàng có gì mà xem. Ngược lại, vở kịch lớn lúc 12 giờ đêm này rất đáng mong chờ. Lần này thứ được thả ra là loại oán linh đấy nhé. Đông người cũng chẳng ít gì đâu, cái loại thực thể hư vô mờ ảo như oán linh, khó đối phó hơn cương thi nhiều. Nghiêm Cấm lập tức quay lại màn hình hiển thị, nhanh chóng lướt xem, tìm thấy đạo cụ chuyên trị loại oán linh, không chút do dự nhấn mua ngay. Sau đó lại mua thêm băng gạc cấp cứu. Mua hàng thành công, khấu trừ 520 điểm máu. Số dư hiện tại là 830 điểm máu. 500 điểm máu tương đương với 5 mạng người. Phát hiện người chơi có ký túc xá riêng, đã mở khóa trước tính năng kho đồ cá nhân. Tất cả vật phẩm thuộc về người chơi trong ký túc xá sẽ được tự động đồng bộ vào kho đồ. Người chơi có thể ở bất cứ địa điểm nào dùng ý nghĩ để lấy vật phẩm trong kho đồ, mà không cần phải quay về ký túc xá. Còn 4 tiếng nữa là đến nửa đêm. Quỷ dị loại oán linh sắp xuất hiện. Chỉ có 30 giây tàng hình của mũ điện thông thiên xuyến, 5 giây gây sát thương của hắc cầu huyết, 3 giây khống chế cứng của 3 tấm chính quỷ phù, cộng thêm chiến lược của phong hồn đinh là đủ rồi. Chỉ cần đạn mạc tiếp tục cung cấp thông tin, đêm nay chẳng có gì phải sợ cả. Đây là đâu vậy? Mau tìm phòng đi, tìm phòng trốn đi thôi. Đừng đẩy tôi, cái tên này đừng có đẩy cửa của tôi. Cửa khóa rồi không mở được. Những người sống sót ở các màn khác tới rồi. Ha ha ha, tới rồi. Xem đám sâu bọ tươi mới này đi. Đứa nào đứa nấy đều hoảng loạn vãi. 3 tầng lầu 36 căn phòng, hàng trăm người tranh giành, có kịch hay để xem rồi. Nghiêm Cấm tựa vào khung cửa nghe một lúc, quyết định đi ra ngoài xem thử. Hắn mở toang cửa phòng 201. Hành lang chật ních người, mặt mày ai nấy đều kinh hãi bàng hoàng. Có người đập cửa, có người khóc lóc, có người ẩu đả. Những người ở đây hình như đều là những người ở quán KTV đêm đó. Đợt phân nhóm đầu tiên của trò chơi quỷ dị là gom cả hội vào theo nhóm trước khi xuyên không đầy nhé. Con sâu bọ biết lách luật kia hình như phát hiện ra quy luật rồi. Khôn lòi gớm, si. Có gì lạ đâu chứ. Mỗi lần chúng ta thả người đều gom theo khu vực. Hiệu suất cao không? Hiệu suất cao chứ. Té ra bọn họ bắt người là gom theo địa điểm, giống như đi vét hàng trong siêu thị vậy. Đám người đang xem live stream kia căn bản chẳng coi chúng ta là con người. Tên này lúc ở bên ngoài đã không phải dạng vừa rồi, vào game rồi chỉ có hung hãn hơn thôi. Đao ca. Tôi là Phương Kiệt, con trai của Phương Hào đây. Phương Cầm, đúng. Đại ca, chỗ này loạn lắm. Chúng ta phải tìm cơ hội hợp tác thôi. Anh nhìn kìa, bên kia có người có dụng cụ đặc biệt, lại còn có không ít điểm máu nữa. Chúng ta có nên... Trước đây tao nể mặt bố mày nên mới khách sáo với mày. Bây giờ ở đây mày chẳng là cái thá gì cả. Có tư cách gì mà đòi làm anh em với tao chứ? Ha. Nghiêm Cấm thua hết cảnh này vào mắt, thong thả đi ngược về phòng, trong lòng tính toán mức độ đe dọa của Đao ca và Phương Kiệt. Phương Kiệt vừa nãy lén chỉ tay về phía tôi, em là muốn hợp tác với Đao ca đây mà. Có điều Đao ca không thèm quan tâm. Nhóm của Đao ca đông người thiệt, mùi giang hồ nồng nặc, có chút lực chiến đấy. Nhưng trong trò chơi quỷ dị, chỉ dựa vào đông người thì không đi xa được đâu. Nhóm Đao ca có mối đe dọa lớn hơn, khi cần thiết sẽ xử lý bọn chúng trước. Còn về Phương Kiệt,
Hắn sớm muộn gì cũng bay màu thôi, hơn nữa còn ra đi rất thảm hại đấy. Anh ơi, cái tên mà Phương Kiệt nói đó, người ở phòng 201 chiếm riêng một phòng ấy, nghe nói có không ít điểm máu, còn có dụng cụ đặc biệt nữa. Lời của thằng phế vật Phương Kiệt đó tin 3 phần là đủ rồi. Nhưng cái người phòng 201 đó tao nhớ rồi nhé. Càng xử lý nhiều người thì càng mạnh. Thiên phú này đúng là thiết kế riêng. Cho tao, đợi sau 12 giờ đêm nay. Sau khi lão tử nắm thóp được bài của màn này, tụi bay cùng tao dọn dẹp sạch chỗ này luôn. Trước tiên cứ xử mấy của hồng mềm ngoài hành lang để tăng bắp đã. Sau đó đi giải quyết con sói độc hành ở phòng 201. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bắt đầu tiệc rồi, hơn 20 con sâu bọ chưa vào phòng ở tầng 2. Thực đơn tối nay đủ phong phú đấy chứ. Cực 10 phút là dọn xong bãi. Hiệu suất của địa phược linh không bao giờ phải nghi ngờ đâu. Đặt cửa trong 3 phút chắc chắn có kẻ ngốc mở cửa mắc mưu. Kiểu ra đi này không đúng rồi. Những người chưa vào ký túc xá chắc đã đăng xuất hết rồi. Nghiêm cấm, xin cậu đấy, mở cửa ra đi mà. Bọn đào cả đã bắt tôi rồi. Tôi lén chạy ra được rồi, mở cửa đi mà, xin cậu đó. Thuật mô phỏng này nghe thật vãi chưởng. Để xem tên nhóc này có cắn câu không đây. Không đâu, phó bản nghĩa địa còn không lật xe được hắn mà. Chút bẫy âm thanh này không lừa được hắn đâu. Cho dù ngoài cửa thật sự là Liễu Như Yên thì cánh cửa này tôi cũng sẽ không mở đâu. Tiếng khóc lóc kể lể ngoài cửa kéo dài 2 phút. Đột ngột dừng lại. Tiếng bước chân lê lết lại vang lên lần nữa. Từ từ rời đi. Đi về phía cuối hành lang. Gần như ngay khoảnh khắc tiếng bước chân đi xa, đầu kia hành lang bùng nổ. Một tiếng hét chói tai đến vỡ giọng vang lên. Đừng mà, đừng vào đây. Ha ha, chưa đầy 3 phút đều dính trưởng hết rồi. Cứ nghe thấy giọng người quen là mở cửa phòng ngay. Đúng là lỗ phế vật. Người trong một căn phòng nào đó đã mở cửa rồi. Tiếng la hét thảm thiết ngoài hành lang thưa dần. Không phải cuộc dọn dẹp đã dừng lại đâu, chỉ là số người còn sống ngày càng ít đi thôi. Cả tòa nhà chìm vào sự tĩnh lặng chết chóc. Chỉ còn lại vài tiếng xương gãy vụn lẻ tẻ. Tiếng oán linh lôi kéo xác người đi. Nghiêm cầm nắm chặt phong hồn đinh trong lòng bàn tay. Ánh mắt sắc lẹm. Màn này không thể chỉ có lửa gạt ngoài cửa thôi đâu. Cửa ký túc xá không ăn được bọn chúng lâu đâu. Đợt tấn công thứ 2 sẽ tới ngay thôi. Muốn nâng cấp dụng cụ đặc biệt để kiếm điểm máu, sớm muộn gì cũng phải ra ngoài chiến đấu thôi. Nhưng bây giờ vẫn chưa phải lúc đâu. Phương Kiệt, anh có dụng cụ đặc biệt mà. Mau ra tay đi chứ. Giữ lấy nó, mau lên. Phương Kiệt nắm chặt con dao lóc xương trong tay. Gân xanh trên mu bàn tay nổi lên. Cả người hắn không ngừng run rẩy sợ hãi. Màn trước hắn hoàn toàn nhờ may mắn chọn đúng quan tài mới sống được. Căn bản chẳng có chút kinh nghiệm thực chiến đối phó oán linh nào cả. Chỉ có cô là gào to nhất. Cô lên trước đi. Đừng mà. Phương Kiệt thừa dịp hỗn loạn liền chạy ngay ra cửa. Chạy thục mạng dọc theo hành lang như điên để thoát thân. Phương Kiệt, anh ta chạy mất tiêu rồi. Liễu Như Yên mặt cắt không còn giọt máu nào, lập tức kéo Lý Kiều chạy theo một cách hoảng loạn. Anh, là Phương Kiệt đó. Ngoài hắn ra, chẳng ai lại bán đứng đồng đội để chạy lấy người dứt khoát như vậy cả. Vận khí đúng là đen thôi rồi. Con này là địa phược linh NV4 mạnh nhất tầng này đấy. Để xem con sâu bọ này hẹo thế nào đây. NV4 à, phong hồn đinh của mình mới NV3 thôi. Không thể nương tay được nữa. Ha ha. Ha. Thành tích, xử lý địa phược linh thành công. Phong hồn đinh NV4 thăng cấp, lực tấn công tăng vọt. Thêm hiệu ứng, gây sát thương chuẩn lên thực thể oán linh. Nhân đá đen, hiệu quả tức thì luôn. Sau khi đeo có thể phòng ngự một đòn đánh lén từ phía sau. Sử dụng xong sẽ vỡ vụn và biến mất. Phó bản ký túc xá đẫm máu, sống sót 2 tiếng là có thể thông quan. Thời gian còn lại hiện tại là 1 giờ 50 từ phút 23 giây. Sống sót chỉ là thông quan bình thường thôi. Xử sạch tất cả địa phược linh ở tầng này, có thể kích hoạt Bastion NV xà ù đấy. Đừng đùa chứ, đám kiến hôi này ngay cả oán linh thường còn đánh không lại mà. 100 trận chưa chắc đã kích hoạt được Bastion một lần đâu. Chắc chắn sẽ rơi ra đá thiên phú. Đây là thứ mà người chơi cấp thấp cả đời cũng không chạm tới được đâu nhé. Có đá thiên phú, Phương Kiệt dựa vào thiên phú thấu thị để sống sót. Mình thì không có bất kỳ thiên phú nào cả. Giai đoạn sau chắc chắn sẽ bị bỏ xa khoảng cách mất. Phong hồn đinh hiện tại NV4 không đánh lại Bastion NV xà ú được. Phải dọn sạch tất cả địa phược linh để nâng cấp tối đa dụng cụ đặc biệt. Cấp độ và thời gian hoàn toàn đủ để thực hiện. Bạn Hiền, tôi tận mắt thấy cậu xử lý con địa phược linh NV4 đó.
Thực lực đủ mạnh đấy, có muốn gia nhập với chúng tôi không? Chung xã hội đen muốn chiêu hàng con sói độc hành này đây mà. Định nuôi cho béo rồi mới xử đây mà. Tính toán cũng ghi gớm đấy chứ. Thiên phú của hắn là thị huyết cuồng hóa. Xử người xử oán linh để tích tầng sức mạnh. Càng đánh sẽ càng mạnh hơn. Hừ, lập đội với hạng người này chẳng khác gì tự nộp mạng. Cả, tôi không có hứng thú đâu. Đại ca, thằng nhóc này không biết điều chút nào cả. Được rồi, đã không muốn lập đội thì nước sông không phạm nước giếng nữa. Tầng 2 thuộc về chúng tôi. Cậu có thể xuống tầng 1 hoặc lên tầng 3 tùy ý chọn. Không làm phiền nhau, thế sao hả? Đúng là hạng người biết nhu biết cương đấy. Hắn muốn chiếm trọn tầng 2 để xử lý người chơi khác đây mà. Để tích đầy bắt thị huyết chứ gì. Vừa hay tôi cũng muốn dọn sạch địa phược linh cả tòa nhà. Không rảnh để dây dưa với hắn làm gì. Đợi dụng cụ đặc biệt của tôi nâng cấp xong xuôi, mọi chỉ số bắp hắn tích được đều là điểm máu dâng cho tôi thôi. Được thôi. Đại ca, cứ thế để hắn đi sao? Hổ giấy của tao có thể gây thương tích cho oán linh được đấy, nhưng đánh khô máu thì tổn hao quá lớn rồi. Trước tiên cứ xử người chơi để đẩy thị huyết cuồng hóa lên kịch kìm đã. Trong vòng 1 tiếng nữa tao phải tích đủ số tầng. Đến lúc đó sẽ xuống lầu tự tay bẻ gãy cổ hắn ngay. Người chơi tầng 1 bị tiêu diệt sạch, địa phược linh bắt đầu cắn nuốt lẫn nhau để tiến hóa rồi. Đúng là thế giới cá lớn nuốt cá bé mà. Những kẻ còn sót lại đều là hàng biến dị cường hóa khó nhằn vãi. Ba con quầy đánh như vậy, hắn mà trụ quá được 5 phút. Tôi viết ngược tên mình lại luôn cho xem. Hai con NV4, con cầm đầu này là NV5 luôn nhé. Đánh nhanh thắng nhanh thôi nào. NV5 của Nhiên lợi hại thật sự. Phải dùng đạo cụ để thanh trừng nhanh thôi. Vãi thật, chỉ mất 3 giây để xử gọn NV5 luôn. Thằng nhóc này thật sự rất hung hãn đấy. Lệnh bài hung sát đạo cụ cấp C. Sử dụng, đập vỡ lệnh bài để triệu hồi hung sát. Nghe lệnh có thể kích hoạt hiệu ứng triệu hồi trong phó bản ngay. Oán linh của tất cả người chơi đã ra đi trước đó. Phát động đòn húc vong linh toàn lực lên mục tiêu chỉ định, bất chấp mọi khả năng phòng thủ của đối phương. Bỏ qua hoàn toàn phòng ngự luôn, lại còn không giới hạn số lượng triệu hồi nữa chứ. Tòa nhà này đã có hàng trăm người chơi bay màu rồi. Đao ca, Phương Kiệt, ngày tàn của các người đến rồi đó. Mê mơ, dưới gầm cái giường sát tường hình như có gì đó kia. Mắt cậu tinh thật đấy chứ. Tôi còn chẳng để ý thấy gì cả. Nghiêm cấm, khựng bước chân lại một chút, dựa vào tường từ từ ngồi xuống, đưa tay vào sâu trong gầm giường. Ngón tay chạm vào một vật lạnh lẽo và sắc nhọn vãi. Sau đó hắn dùng lực kéo mạnh nó ra, là một cây kìm sắt màu đen dài khoảng 3 thốn. Đại khí định hồn châm, hiệu quả cấp địa, cực kỳ chuẩn xác. Đâm vào giữa lông mày địa phược linh có thể phong ấn vĩnh viễn luôn. Trong thời gian phong ấn, mục tiêu hoàn toàn mất khả năng hành động, dùng sướng hơn chính quỷ phù nhiều luôn. Chính quỷ phù chỉ có tác dụng trong 3 giây thôi. Thứ này chỉ cần không rút ra là có thể phong ấn mãi mãi luôn. Có điều là phải đâm cực trúng giữa trán nhé. Đối phó với địa phược linh cấp cao thì vô dụng thôi, nhưng với cái loại cấp thấp này thì lại vừa khéo luôn. Tầng 1 chỉ còn lại một con địa phược linh cuối cùng thôi. Bọn đao cá chắc đã dọn dẹp lên tới tận tầng 3 rồi. Bây giờ mà xử nó luôn ngay lúc này thì Bác Sĩ ẩn sẽ được giải ẩn ngay lập tức luôn. Mình sẽ phải đối mặt với cả Bác Sĩ lẫn đao cá cùng một lúc mất. Biến số như vậy là quá lớn rồi. Giải pháp tối ưu là phong ẩn nó làm chốt an toàn thôi. Đợi giải quyết xong mọi mối đe dọa rồi mới chủ động mở Bác Sĩ sau. Nhịp độ trận đấu hoàn toàn do mình quyết định hết. Thành công rồi nhé. Hắn không định xử con cuối cùng đó đâu. Hắn đang lách luật để ngăn Bác Sĩ giải ẩn sớm đấy. Muốn dọn sạch các con mồi khác rồi mới quay lại mở Bác Sĩ ra sau. Sao hắn lại biết được điều kiện kích hoạt Bác Sĩ ẩn hay vậy? Ha ha, thằng nhóc này không chỉ ác đâu nhé, mà cái đầu cũng có sỏi lắm đấy chứ. Ha ha. Hey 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 hey. Đúng là cái lũ phế vật này nữa chứ. Tầng thị huyết cuồng hóa tích lũy vẫn chưa đủ đâu. Không đánh lại hắn, phải xử thêm vài người để tích nội tại thôi. Anh ơi, bây giờ chúng ta phải làm sao đây?
Anh điên rồi sao? Đó là anh Quý mà anh. Cũng chỉ đến thế thôi sao? Ha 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 ha. À luôn kìa. Kiều, hắn biến thái quá, ngay cả người mình cũng xử luôn kìa. Chúng ta nên tránh xa hắn ra đi thôi. Liễu Như Yên, cậu bớt ngu ngốc đi một chút được không? Đây không phải là ở trong trường học đâu nhé. Chẳng ai quan tâm đến cái mặt hoa khôi của cô đâu. Ở đây thực lực mới là tất cả thôi. Loại phụ nữ không có bản lĩnh như chúng ta đây. Không dựa dẫm vào kẻ mạnh thì đợi đăng xuất à? Dựa vào Phương Kiệt hay là Nghiêm Cấm đây? Đừng có nằm mơ hão huyền nữa. Mau dẹp ngay cái lòng tự trọng rẻ rách đó đi. Đao ca còn có thể giữ cô lại bên cạnh được. Nếu không thì tôi cũng chẳng giúp gì được cô đâu nhé. Đạo cụ xịn kìa, giáp mây xương thối, cấp si, tăng mạnh khả năng phòng ngự luôn. Chống lại tấn công vật lý và quỷ dị xâm thực. Giảm sát thương cực cao, nhưng có tác dụng phụ đấy. Trong lúc mặc, tinh thần sẽ dần bị mất kiểm soát. Ham muốn tấn công sẽ tăng vọt lên luôn. Cảm giác đau đớn sẽ giảm mạnh vãi. Đồ tốt quá, 3 phút sau đó, những con địa phược linh cấp thấp còn sót lại trên tầng 3 đã bị tiêu diệt sạch sẽ hết rồi. Đao ca đứng sừng sững ở ngay đầu cầu thang, giáp mây thổi giữa rung lên bần bật liên tục. Lý trí đang nhanh chóng mất đi, hắn đi xuống tầng 1 ngay. Thằng nhóc vừa nãy làm lão tử cảm thấy rất khó chịu rồi đấy. Bây giờ là lúc phải tính sổ với hắn rồi. Điểm máu, dụng cụ đặc biệt, tất cả đều phải là của lão tử hết. Có tất cả 9 người đã đi tới rồi kìa. Trong đó có 7 nam và 2 nữ nhé. Cái quái gì đang xảy ra thế này? Tầng 1 này bị dọn sạch rồi. Đao ca không thèm nói lời nào. Ánh mắt hắn quét nhanh qua hành lang một lượt, cuối cùng dừng lại ở Nghiêm Cấm đang dựa tường ở cuối dãy. Hắn sải bước dài đi thẳng tới trước mặt, hai tay dang rộng ra. Này, người anh em của tôi ơi. Mấy lão đàn ông nhát chết như tụi bay nữa chứ. Cùng nhau nhảy múa một chút đi nào. Huynh đệ, chúng ta lại gặp nhau rồi đấy. Địa phược linh tầng 1 đều do cậu dọn sạch đúng không hả? Khá lắm, tôi cũng đã dọn sạch bách tầng 2 và tầng 3 rồi. Sẵn tay xử lý luôn mấy chục tên người chơi vướng chân vướng tay kia nữa. Giờ cả tòa nhà chỉ còn lại mấy người chúng ta sống thôi. Hỏi cậu lần cuối, cậu muốn theo tôi không hả? Theo rồi thì điểm máu tôi sẽ chia cho cậu hẳn 4 phần luôn nhé. Dụng cụ đặc biệt thì tùy cậu tự chọn lấy luôn. Còn nếu không theo hả? Hem. Cậu đừng có mà rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt đấy. Không thấy Đao ca bây giờ mạnh đến nhường nào sao? Con địa phược linh cường hóa trên tầng 3 còn bị một đấm nát bấy ra kìa. Một mình cậu mà đòi làm đối thủ của anh ấy sao? Được rồi, đang muốn tìm đường ra đi thì tôi cũng không ép làm gì. Đi, đường mở sẵn cho cậu rồi đấy nhé. Nhân lúc lão tử còn chưa kịp đổi ý định thì mau đi. Ha ha, cứ để hắn đi cho rảnh nợ. Tên sâu bọ xã hội đen này mà tốt bụng vậy sao? Đánh lén chắc luôn. Chắc chắn 10 là hắn định đánh lén rồi còn gì nữa. Tôi dám cược hẳn 1000 điểm máu vào vụ này luôn đấy. Khóe miệng Nghiêm Cấm khẽ nhếch lên một chút rất nhẹ, không hề có một chút do dự nào luôn. Quay lưng về phía Đao ca đi thẳng về đầu kia hành lang. Một bước, 2 bước trôi qua, đến khi bước tới bước thứ 3, khí thế bùng nổ ngay từ phía sau lưng hắn. Phòng ngự này còn cứng hơn cả con địa phược linh hung hãn kia nữa cơ. Ha ha, chỉ có thế thôi sao? Lão tử vừa nãy mới đấm nát một thứ mạnh hơn cậu gấp 10 lần lận đấy nhé con trai. Một cây đinh sát rách mà đòi đâm xuyên chân lão tử sao? Mau đi cưng nhé. Xử nó đi Đao ca, xử đẹp nó luôn đi. Chạy đi chứ, sao bây giờ không chạy nữa hả? Lão tử đã từng cho cậu cơ hội sống rồi mà. Vừa nãy cậu nói mình đã xử lý rất nhiều người chơi khác phải không? Ở lại đây mà nghe lệnh cho tao. Cái gì đang diễn ra thế này không biết. Giúp tôi với, qua đây kéo tôi một cái đi mà. Đao ca, anh đừng có đi qua đây nhé. Mấy người mau đi qua đây cho lão tử ngay lập tức. Không hiểu tiếng người nói á hả? Cậu rốt cuộc là dùng cái thứ gì vậy hả? Tôi có rất nhiều đồ tốt đây nè. Tôi sẽ chia hết tất cả lại cho cậu luôn. Chỉ cần cậu đừng có xử tôi là được. Đúng là kẻ ngu thì vẫn hoàn kẻ ngu mà thôi. Nếu hắn chịu chia đạo cụ cho vài tên đàn em từ trước thì sao mình có thể rảnh tay giải quyết nhanh thế này được. Tiếc là điểm máu trói buộc linh hồn đã mất sạch rồi. Nghiêm Cấm ơi.
Dù gì thì chúng ta cũng là bạn học cũ với nhau mà. Đao ca bay màu rồi, tôi và Ánh giờ không có ai bảo vệ hết. Cậu chia cho tôi vài món đạo cụ để phòng thân đi mà. Mọi người nên giúp đỡ lẫn nhau trong lúc này chứ. Giúp đỡ lẫn nhau sao? Đúng vậy đó, dù sao một mình cậu cũng đâu có dùng hết được. Chia cho tôi 1-2 món thì cũng có sao đâu chứ nào. Con dám nói thêm một chữ nào nữa xem. Tôi sẽ xử cô ngay lập tức đấy nhé. Cậu điên rồi, cậu đúng thực sự là một tên điên mà. Cậu không cần cái mạng nhỏ này nữa rồi à? Đừng có dại mà chọc vào hắn, cái tên ngốc này nữa chứ. Sự cô chỉ tổ làm bẩn tay của tôi thiên thôi. Các người cứ ở trong thế giới quỷ dị này chịu đủ mọi hành hạ đi rồi. Biến đi cho khuất mắt tôi. Đao ca đã mất rồi đó. Tiếp theo thì cứ ngoan ngoãn mà ở trên lầu đi nhé. Tôi đảm bảo các người sẽ bình an vô sự qua được màn này. Nhưng đứa nào dám xuống tầng 1 dù chỉ nửa bước, tôi xử đứa đó luôn. Đã đến lúc rồi đó. Phong hồn đinh đã hấp thụ được đầy đủ năng lượng cần thiết. Cấp độ chính thức đột phá lên Envy xà U rồi. Độ sắc bén của nó giờ đã tăng gấp đôi luôn. Sát thương âm khí cũng được tăng gấp đôi luôn nhé. Cùng lúc đó luôn, phía sau cánh cửa phòng quản lý ký túc xá đang đóng chặt ở cuối tầng 1, vang lên một tiếng gầm gừ trầm đục vãi chưởng luôn. Lao quỷ của cả tòa ký túc xá này đây sao? Một luồng khí cực kỳ máu me nồng nặc buồn nôn dò dỉ ra từ khe cửa phòng quản lý đó. Nó lan tỏa ra xung quanh như là thực thể vậy đó. Tới đây luôn đi nào. Ôi trời đất ơi, bác sĩ ẩn cuối cùng cũng xuất hiện rồi kìa. Chính là địa phược vương cấp tinh anh đấy nhé. Thằng nhóc này phen này chắc chắn hẹo rồi, tin tôi đi. Ai hiểu chuyện thì đều tự hiểu lấy nhé. Đây đúng là hàng tinh anh biến dị cực hiếm luôn đấy. Phải nuốt hết oán khí của người chơi cả tầng mới thành hình được. Tôi cam đoan là hắn không trụ quá được 30 giây đâu, chắc chắn luôn. Cực rồi, phen này là thua thảm hại luôn cho xem. Huyết y phổi tân nương nhìn sợ vãi, quỷ tân nương xuất hiện rồi kìa. Sự bảo hộ thần thánh của quỷ tân nương. Dù sao thì cũng vẫn chỉ là thân xác phàm nhân mà thôi. Duy trì được trong 30 giây, cứ thế mà quất tới bến thôi. Phong hồn đinh hấp thụ đầy năng lượng trực tiếp thăng cấp NV7 luôn, nội tại. Sự bảo hộ của quỷ tân nương bắt đầu kích hoạt, thời gian duy trì được tăng lên gấp đôi luôn nhé. Mở khóa kỹ năng chủ động mới cực xịn, huyết y tận số, triệu hồi nhanh tàn ảnh của quỷ tân nương, tặng cho mục tiêu chỉ định một cú, bạo kích chí mạng xuyên thủng mọi lớp phòng ngự vật lý luôn. Thời gian hồi chiêu là trong vòng 2 tiếng nhé. Trò chơi ở màn này chính thức kết thúc tại đây. Chúc mừng những người chơi may mắn còn sống sót nhé. Hệ thống sẽ tiến hành chữa lành hoàn toàn mọi vết thương của các bạn. Tòa nhà ký túc xá giờ được nâng cấp thành khu an toàn vĩnh viễn rồi. Cấm tuyệt đối các người chơi ẩu đả lẫn nhau ở đây. Người chơi nghiêm cấm đã đơn phương xử lý Bác sĩ ẩn thành công. Phần thưởng cho tất cả những người còn sống sót sẽ được nhân đôi. Bây giờ tiến vào giai đoạn kết toán điểm máu cho mọi người. Phát hiện người chơi nghiêm cấm đã đơn phương xử lý Bác sĩ ẩn của màn. Kích hoạt ngay phần thưởng ẩn dành riêng cho hắn. Thiên phú ban phước được ban xuống. Chúc mừng bạn đã mở khóa thiên phú tăng trưởng cấp CC bản giới hạn. Vô kỵ lực đoạt cực kỳ bá đạo luôn. Sau khi tiễn một người chơi khác đi xa, sẽ có 50% xác suất trực tiếp lấy đi kỹ năng thiên phú của đối phương luôn. Đám người này thật sự nghĩ trò chơi đã kết thúc rồi sao cơ chứ? Đúng là ngây thơ quá đi, đây mới chỉ là bắt đầu thôi nhé. Các phó bản địa ngục sau này sẽ hành bọn họ ra bã cho mà xem. Quan trọng nhất là khu an toàn giờ đã có thể nâng cấp rồi đấy. Số điểm máu của nghiêm cấm nhiều đến mức kinh hoàng luôn. Đúng chuẩn là một đại lão ẩn mình thực thụ rồi còn gì nữa. Nhà an toàn từ cấp 1 nâng lên cấp 2 cần 2000 điểm máu nhé. Sau khi nâng cấp xong, mọi đặc quyền sẽ ở mức tối đa luôn. Diện tích của ký túc xá sẽ được tăng lên gấp đôi luôn nhé. Mở khóa thêm các cơ sở vật chất mới cực kỳ hiện đại, cung cấp các loại thực phẩm cơ bản không giới hạn luôn nè. Quá trình nâng cấp nhà an toàn đã thành công rực rỡ. Nghiêm cấm à, tò mò lấy một cái bánh mì và một chai nước từ trong tủ lạnh ra xem. Hắn muốn mang thử ra ngoài ký túc xá xem có được không. Kết quả là vừa mới bước qua khung cửa phòng một cái thôi, đồ vật trên tay liền hóa thành ánh sáng trắng rồi biến mất tiêu luôn. Hắn bĩu môi một cái rồi nhìn vào bảng điều khiển của mình, phát hiện thấy có thêm mục truyền tống cưỡng chế nữa kia. Đồng hồ đếm ngược còn 6 ngày 23 giờ 47 phút nữa. Không còn quá nhiều thời gian để chuẩn bị nữa đâu nhé. Bạn có muốn chi 1500 điểm máu để thành lập trạm thông tin quỷ dị không? Hệ thống thông báo, hiện tại không phải là khung giờ của trò chơi nhé. Kênh livestream cao tầng tạm thời được đóng lại tại đây. Các vị khán giả đại nhân xin hãy hẹn lần sau quay lại theo dõi tiếp nhé. Không còn cái đám đạn mà vây xem phiền phức nữa. Nghiêm cấm cuối cùng cũng đã hoàn toàn thả lòng được rồi. Hắn đi vào phòng tắm để tận hưởng một cái tắm nước nóng sướng vãi. Sau đó thay một bộ quần áo mới sạch sẽ tinh tươm luôn. Hắn ngã nhào ngay xuống chiếc giường gỗ lớn cực êm ái. Chưa đầy 30 giây sau hắn đã ngủ say tít thò lò luôn rồi. Đây là lần đầu tiên kể từ khi hắn bước chân vào thế giới quỷ dị này, hắn mới có được một giấc ngủ ngon lành nhất đến như vậy đấy.
Nghiêm huynh đệ à, cuối cùng thì tôi cũng tìm thấy cậu rồi đây này. Tôi chính là Chu Kiến Quốc đây mà. Trước khi xuyên không tôi chính là quản lý sảnh của KTV đó nhé. Chẳng phải là tôi đang đứng ra để lập một cái hội đoàn tụ sao cơ chứ? Mọi người sẽ gom hết số điểm máu hiện có lại cho cậu hết luôn đó. Cậu chỉ cần làm hộ pháp hàng đầu để bảo vệ chúng tôi là được rồi mà. Nghiêm Cấm à, sao cậu có thể sống máu lạnh đến như vậy chứ hả? Thấy người gặp nạn mà nỡ lòng nào không cứu sao cơ chứ? Dù sao thì chúng ta cũng đều là bạn học cũ với nhau cả mà. Đều cùng nhau xuyên không từ một quán KTV đó. Đến đây, cậu lấy tư cách gì mà lại không thèm quản chúng tôi chứ? Ha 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 ha. Tối qua lúc địa phược linh xử lý loạn xạ trong tòa nhà này đấy thôi. Các người trốn trong phòng run cầm cập. Đến cửa cũng không dám mở. Lúc Đào ca dẫn người cướp trang bị xử lý người khác, các người đến thở mạnh cũng không dám. Giờ an toàn rồi thì lại đến bàn chuyện đoàn kết với tôi. Lý Hiện mà còn dám đến phiền tôi nữa. Màn chơi tới tôi sẽ là người đầu tiên tiễn cậu ra đi. Kiệt ca, tôi biết anh có thiên phù thấu thị, lại còn có một món dụng cụ đặc biệt lắc xương quỷ dị. Chu ca mời anh gia nhập hội Trọng Hòa, làm lực lượng chiến đấu nòng cốt của chúng tôi. Mọi người đều nghe theo anh. Đúng vậy. Phương Thiếu, Nghiêm Cấm, thằng nhóc đó chỉ là may mắn thôi, nhặt được trang bị tốt mà thôi. Anh có thiên phú được hệ thống chứng nhận, chắc chắn mạnh hơn hắn nhiều, vì hắn cứ như đang chơi đùa vậy. Được, tôi gia nhập. Không ai biết rằng Chu Kiến Quốc cũng đã thức tỉnh. Thiên phú lợi tức đại sư, mỗi ngày có thể dựa vào điểm máu trong tay kiếm 5% lãi suất. Lão ta lôi kéo đám người này hoàn toàn không phải vì đoàn kết, mà là để bao điểm máu của mọi người. Âm thầm tư lợi không ít, tính toán vô cùng chi ly. Thông báo quy định mới của hội Trọng Hòa. Kể từ hôm nay, mỗi người mỗi ngày chỉ được ăn một bữa trưa. Toàn bộ điểm máu buổi sáng và tối phải tiết kiệm lại, nộp hết lên đây cho tôi, dùng để mua trang bị cho Kiệt ca. Mua xong chỗ này thì điểm máu còn dư 465, hơi thiếu một chút. Trước đó, 2 món đạo cụ rác các địa rơi ra từ người Đao ca, có thể bán đi để đổi lấy điểm máu. Ghiê, Nghiêm Cấm ca, sao cậu lại tới đây? Muốn trả thù sao? Trả thù gì chứ? Tôi đến để làm ăn. 2 món đạo cụ cấp địa, 450 điểm máu, tôi mua. Màn chơi tới tôi bảo kê các người một lần, thấy sao? La Huy do dự hồi lâu, nghĩ thầm không mua chắc chắn hẹo. Mua thì còn có thể đánh cược một lần, nghiến răng đồng ý. Nghiêm Cấm nhận được 450 điểm máu, xoay người rời đi, quay về phòng. Nghiêm Cấm không do dự, trực tiếp chi 800 điểm máu để mua giường quan tài. Một chiếc giường quan tài đen kịt hiện ra giữa không trung, thân quan tài khắc đầy phù văn. Giường quan tài nâng cấp thành công. Chúc mừng người chơi nhận được buff duy trì, giảm 50% sát thương từ đòn tấn công âm khí. Mọi người, tin tốt đây, tôi dùng điểm máu của hội Trọng Hòa mua được 4 món đạo cụ quỷ dị cấp địa, toàn bộ giao cho Phương Kiệt. Màn sau Phương Kiệt chính là cái ông bảo vệ của chúng ta, nhất định có thể bảo vệ mọi người sống sót. Các người cứ yên tâm, màn tới tôi nhất định sẽ tung hoành ngang dọc. Mấy con oán linh đó không là gì cả. Cái tên Nghiêm Cấm đó mà để tôi gặp được, tôi nhất định sẽ khiến hắn phải ra đi không chỗ chôn thây. Chu ca, điểm máu mà mọi người chúng tôi nộp lên đâu chỉ đủ mua 4 món đạo cụ cấp địa chứ. Số điểm máu còn lại để làm quỹ dự phòng, màn sau mới dùng. Không sống nổi thì chỉ có thể trách mạng các người không tốt. Bớt lời vô ích đi, không ai biết rằng Chu Kiến Quốc hoàn toàn không để lại bao nhiêu quỹ dự phòng. Phần lớn điểm máu đều bị lão ta nuốt riêng. Còn lén mua một món đạo cụ cấp C. Hình nhân thế mạng đã được viết sẵn tên Nghiêm Cấm. Chỉ cần bị quỷ dị nhắm tới, lão ta có thể chuyển sự thù hận sang cho Nghiêm Cấm, còn mình thì hưởng lợi. Hệ thống thông báo, người chơi ngủ tích lũy trên giường quan tài hơn 50 giờ, nhận được buff duy trì trong 6 giờ. Tất cả sự xâm thực từ đòn tấn công hệ âm khí, giảm 50% sát thương. Sắp sửa dịch chuyển rồi. Ha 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 ha. Chốn này, người vẫn không hiểu lòng ta. Ta muốn vị thánh nhân như ngươi phải tan thành mây khói. Chào mừng đến với màn thứ 2, bệnh viện huyết sắc. Mục tiêu vượt ải, sinh tồn trong 3 đêm. Bạn đã được phân công làm bác sĩ trực ca. Hãy thực hiện đúng chức trách. Quy tắc 1, hãy ghi nhớ danh phận của mình. Mỗi người mỗi ngày phải hoàn thành chỉ tiêu công việc. Nhân viên lười biếng hoặc từ chối khám bệnh sẽ bị chủ nhiệm thay mặt đơn vị dạy dỗ. Quy tắc 2, bệnh nhân ở đây tính tình không được tốt cho lắm. Nếu họ đưa ra yêu cầu điều trị hợp lý, hãy cố gắng đáp ứng.
Quy tắc 3, ban quản lý toàn viện như viện trưởng, chủ nhiệm, điều dưỡng trưởng, sở hữu uy quyền tuyệt đối, nghiêm cấm chống lại mệnh lệnh của bọn họ. Vai diễn bác sĩ, y tá, hộ công, ban quản lý có quyền tối cao. Bệnh nhân khó tính, lười biếng sẽ bị dạy dỗ, dịch ra chính là ban quản lý là quỷ dị, bệnh nhân cũng là quỷ dị, phải hầu hạ bọn họ, nếu không sẽ hẹo đấy ha ha ha. Cuối cùng cũng phát sóng lại rồi, mấy ngày nay bọn tôi đợi khổ sở quá đi. Lại là bệnh viện huyết sắc kinh điển sao? Lưu Kiến hồi cấp thấp này lại sắp bị chơi cho bay màu rồi. Cá cực không, ngày đầu tiên sẽ có bao nhiêu tên đần dám chống lại lệnh của điều dưỡng trưởng? Tôi cực ít nhất 3 tên. 3 tên thì ông khiêm tốn quá rồi. Lưu phế vật đã nhịn đói 7 ngày đó đến đứng còn không vững. Đứa nào bị phân làm hộ công là coi như bay màu luôn. Khoan đã, tôi thấy cái gì thế này? Thằng nhóc thể hiện khá tốt ở màn trước kia. Danh phận ban đầu của hắn lại là bác sĩ. Vãi trưởng, bệnh nhân đầu tiên của hắn lại là thi thể phân mảnh áo đỏ. Con nữ quỷ bò ra từ nhà xác đó ư? Vận may của thằng nhóc này không phải quá tốt rồi sao? Ha ha ha. Bệnh nhân đầu tiên đã là oán linh cấp thi thể phân mảnh. Đã vậy còn nổi tiếng là khó hầu hạ. Mẹ trước nó đã trực tiếp xé xác bác sĩ, khám cho nó ra làm đôi ngay tại chỗ. Vương Tú Lan, triệu chứng chính là đau nhức toàn thân. Bệnh nhân đến rồi. Mời ngồi. Bà Vương Tú Lan, tôi là bác sĩ điều trị cho bà. Bác sĩ ơi, tôi đau quá, khám giúp tôi với. Đau lắm, bị cắt da rồi khâu lại, chỗ nào cũng bị lệch. Đẳng cấp NV xả ù, không phải dạng vừa đâu. Dựa theo thực lực hiện tại của mình, có vẻ như trực tiếp xử lý cũng được. Khoan đã, con nữ quỷ này chỉ là một bệnh nhân cấp NV xả ù. Vậy còn ban quản lý có uy quyền tuyệt đối trong bệnh viện này thì sao? Thấp nhất cũng phải từ NV10 trở lên chứ. Nếu mình xử lý bệnh nhân trong phòng khám, thứ nhất là không hoàn thành chỉ tiêu công việc, thứ hai là chủ nhiệm sẽ tới dạy dỗ mình. Một con quỷ dị trên NV10 tới dạy dỗ mình, thì hiện tại mình chắc chắn không đỡ nổi. Không được xử lý. Ít nhất là bây giờ chưa được. Bà Vương Tú Lan đau nhức toàn thân sao? Cụ thể là đau ở đâu? Chỗ nào cũng đau, bị cắt da khâu lại nên lệch hết rồi. Tìm giúp tôi nguyên nhân bệnh với. Tôi tìm thấy nguyên nhân bệnh của bà rồi. Lúc bà được khâu lại, xương cốt đều bị nắn lệch hết cả, khớp xương sai vị trí, khung xương biến dạng, toàn bộ mô mềm đều bị xoắn vặn, cho nên bà mới thấy đau khắp người. Không phải vấn đề ở một chỗ nào đó, mà là cả người bà đều đã bị lệch rồi. Phương án điều trị chỉ có một, nắn xương. Ngươi muốn chạm vào ta? Trước đây chưa từng có ai dám chạm vào ta. Bớt nói nhảm đi. Ngồi yên, hắn bước tới cạnh con nữ quỷ, một luồng hơi lạnh thấu xương tức thì bao trùm lấy hắn. Nếu là người bình thường, khoảng cách này đủ để khiến cả người cứng đờ, ý thức mờ mịt. Nhưng nghiêm cấm, bắc giường quan tài trên người tự động vận hành rồi, lớp màng mỏng sẫm màu cực nhạt kia lại một lần nữa hiện lên trên bề mặt da, chặn đứng mọi âm khí đang xâm thực từ bên ngoài. Mê mông, đốt sống cổ hoàn toàn bị lệch. Giữa đốt thứ 3 và thứ 4 có vết nứt. Dáng chịu đựng, nghiêm cấm không hề dừng tay. Hắn nắm lấy vai trái của nữ quỷ, đem phần xương bả vai bị lệch đẩy mạnh một phát về vị trí cũ, sau đó là vai phải, tiếp theo là cánh tay trái bị khâu lệch kia. Con người này, hắn không những không sợ âm khí của mình, mà thậm chí còn thô bạo hơn cả mình nữa. Vãi trưởng, hắn đang làm cái gì thế? Hắn đang nắn xương cho lệ quỷ. Tôi không nhìn nhầm chứ? Tên điên này trực tiếp động thủ luôn kìa. Đã lâu lắm rồi mới có cảm giác không đau thế này. Cảm ơn bác sĩ. Tôi ở phòng bệnh số 404. Nếu cậu muốn, có thể đến tìm tôi trò chuyện. Nhận được quà tặng từ lệ quỷ áo đỏ. Vàng máu F1, vật phẩm hiếm có thể đổi 1000 điểm máu. Kẹo sữa thỏ đỏ lớn X1. Đạo cụ cấp C. Phục hồi mọi thương thế cơ thể trong vòng 5 phút. Có người bay màu rồi, hoặc là không hoàn thành chỉ tiêu công việc, bị chủ nhiệm dẫn đi dạy dỗ rồi, hoặc là đã chọc giận bệnh nhân. Chỉ là điều dưỡng trưởng đã là NVTN, vậy còn viện trưởng và chủ nhiệm thì sao? Bệnh viện này đáng sợ hơn mình tưởng nhiều. Bác sĩ mới đến, cần phải đi tuần tra phòng bệnh. Tầng 4, từ phòng 401 đến 410, kiểm tra xem bệnh nhân có ngoan ngoãn nằm trên giường không. Đứa nào không nghe lời thì có thể dạy dỗ, nhưng không được làm cho hẹo. Đây là quy định của bệnh viện. Ngoài ra, bệnh nhân ở phòng 410 tuyệt đối không được tiếp xúc, bất kể hắn nói gì đều không được để ý tới. Không được mở cửa, không được lại gần,
Cũng may lúc đó mình đã kiềm chế được, không xử lý con nữ quỷ NV6 kia. Nếu không, con mụ điều dưỡng trưởng NVTN này chẳng phải sẽ tát cho mình một phát bay màu sao? Hiểu chưa hả? Phải hoàn thành trước khi trời sáng. Sau đó xuống văn phòng tôi ở tầng 1 nhận lương. Tổng hợp lại thông tin của phó bản bệnh viện này chút nào. Thứ nhất, bệnh viện này không đơn thuần là một đấu trường sinh tồn, nó là một hệ thống phó bản nhập vai, phân vai cho mỗi người. Bác sĩ, y tá, hộ công chỉ cần làm đúng chức trách của vai diễn, tuân thủ quy tắc của bệnh viện thì sẽ không bị quỷ dị chủ động săn đuổi. Thứ hai, vai diễn có sự phân cấp cao thấp, đãi ngộ của bác sĩ là tốt nhất, có phòng khám riêng, hệ số an toàn cao nhất. Y tá xếp thứ hai, đi theo điều dưỡng trưởng tuần tra, tuy vất vả nhưng tạm thời chưa hẹo được. Thảm nhất là hộ công và công nhân khuân vác, làm việc chân tay cường độ cao, lại còn phải đối mặt với bệnh nhân có thể nổi điên bất cứ lúc nào. Thứ ba, ban quản lý bệnh viện này toàn bộ đều là quỷ dị. Điều dưỡng trưởng NVTN, chủ nhiệm và viện trưởng còn cao hơn nữa. Họ là uy quyền tuyệt đối của thế giới này, không thể khiêu khích. Thứ tư, phòng bệnh số 410. Bệnh nhân mà điều dưỡng trưởng phải nhắc đi nhắc lại 3 lần không được tiếp xúc. Một quản lý quỷ dị NVTN mà còn phải đặc biệt dặn dò về căn phòng đó thì thứ bị nhốt bên trong đẳng cấp chắc chắn phải trên NVTN. Không vội, ít nhất bây giờ tuyệt đối không được vội. Trước tiên đi làm nhiệm vụ tuần tra để nhận lương đã. Bắt đầu làm việc thôi. Ai, bác sĩ đến rồi, tới để quan tâm tôi sao? Khiêu khích dạy dỗ bệnh nhân. Đây vốn dĩ là điều điều dưỡng trưởng cho phép mà. Cậu không được. Tôi được. Điều dưỡng trưởng nói rồi, bệnh nhân không nghe lời thì có thể dạy dỗ. Anh cảm thấy quy định của điều dưỡng trưởng có vấn đề sao? Bệnh nhân không ngoan thì phải dạy cho ra trò.